Là một cường quốc về quang học, vì sao Nhật Bản lại để thua ASML trong lĩnh vực máy quang khắc? Cần biết rằng, Canon và Nikon, hai ông lớn quang học của Nhật, đã tham gia ngành máy quang khắc từ trước cả khi ASML ra đời vào năm 1984 và họ cũng đã tích lũy được nền tảng kỹ thuật khá vững chắc. Trong khi đó, ASML khi mới thành lập chỉ là một công ty liên danh hoạt động trong một nhà xưởng tạm bợ, tiếp quản mảng máy quang khắc mà Philips muốn loại bỏ, nói không quá. ASML khi ấy chẳng có tiền, cũng chẳng có tài nguyên so với Canon và Nikon, hai hãng lúc đó đã bội thu nhờ sự trỗi dậy của ngành bán dẫn Nhật Bản, thì ASML chẳng khác gì một chú kiến đối đầu con voi. Thế nhưng, điều không ai ngờ là chính công ty nhỏ bé đó sau này lại trở thành ông vua duy nhất trên thế giới, cung cấp thiết bị EUV, dòng máy quang khắc tiên tiến nhất trong ngành bán dẫn hiện nay. Trong video lần này, chúng ta sẽ tìm hiểu rõ lý do tại sao ngành bán dẫn Nhật Bản sa sút và lý giải vì sao một quốc gia giỏi về quang học và cơ khí chính xác như Nhật Bản lại không thể đánh bại được ASML, một doanh nghiệp Hà Lan nhỏ bé ban đầu. Quay ngược thời gian, về trước năm 1980, Mỹ, nơi khai sinh công nghệ bán dẫn, đã cho ra đời hai ông lớn trong ngành máy quang khắc, GCA và PerkinElmer, đại diện cho năng lực sản xuất tiên tiến của ngành bán dẫn lúc bấy giờ. Tuy nhiên, bước sang cuối thập niên 80, ngành bán dẫn toàn cầu bước vào thời kỳ suy thoái và các hãng sản xuất máy quang khắc cũng chịu ảnh hưởng nặng nề. Như các video trước đã đề cập, Nhật Bản nổi lên nhờ đi giam, bất chấp xu thế đi xuống của ngành, tăng trưởng mạnh mẽ, và điều này cũng kéo theo Canon và Nikon, hai nhà sản xuất máy quang khắc nội địa, hưởng lợi lớn. Canon là hãng Nhật, gia nhập sớm nhất, từ năm 1970 đã cho ra mắt sản phẩm máy quang khắc tiếp xúc, tuy nhiên, họ chọn chiến lược giá rẻ, định vị ở phân khúc thấp. Cho đến ngày nay, Canon vẫn tập trung vào các dòng máy đi DUV cơ bản, chủ yếu phục vụ cho các tiến trình truyền thống, thiết bị công suất và chip hiển thị, với mục tiêu là giá cả phải chăng, dễ tiếp cận. Trong khi đó, Nikon lại chọn hướng đi táo bạo hơn, dù gia nhập muộn hơn, nhưng ngay từ năm 1980, họ đã trực tiếp nhảy vào phân khúc máy quang khắc chiếu bước, bỏ qua luôn các công nghệ cũ như tiếp xúc, gần tiếp xúc hay chiếu chụp truyền thống. Đây là bước nhảy rất lớn, nhưng cũng theo đúng xu hướng kỹ thuật đang lên lúc bấy giờ. Nikon chọn đã làm thì chơi lớn, lao thẳng vào thị trường cao cấp. Nikon đã đầu tư rất mạnh vào R&D và sản phẩm của họ nhanh chóng chiếm lĩnh thị trường. Vào cuối thập niên năm 1980, thị phần của Nikon từng có thời điểm vượt mốc 50%, với dải sản phẩm cực kỳ đa dạng. Chỉ cần tưởng tượng vậy là bạn có thể hình dung được Nikon thời điểm đó mạnh đến mức nào và vị thế của Nhật Bản trong ngành máy quang khắc lớn ra sao. Tính đến thời điểm năm 1984, cục diện cạnh tranh toàn cầu trong ngành máy quang khắc về cơ bản là cuộc đấu giữa các hãng Nhật và ASML. Các ông lớn Mỹ từng một thời thống trị ngành như GCA hay PerkinElmer đã bắt đầu suy tàn. Vấn đề đặt ra là gì? Tại sao trong cuộc cạnh tranh tiếp theo, các hãng Nhật Bản lại bị ASML vượt mặt? Và vì sao Nhật Bản, một quốc gia mạnh về công nghệ quang học, lại không phát triển được EUV? Để trả lời, ta cần nhìn từ hai góc độ. Góc độ thứ nhất, vì sao ASML có thể trỗi dậy thành công? Thời điểm mới thành lập, ASML gần như không có gì nổi bật về kỹ thuật, thậm chí nếu xét một cách nghiêm túc thì nền tảng của họ còn khá yếu. Bạn cứ nghĩ mà xem, đối tác lúc đầu của Philips, công ty ASML vốn chuyên làm thiết bị lắng đọng, cấy ion, đóng gói, hoàn toàn không xuất thân từ lĩnh vực máy quang khắc. Bản thân công nghệ quang học cũng không phải là thế mạnh truyền thống của các công ty Hà Lan. Nói cách khác, ASML chẳng có lợi thế công nghệ gì khi bắt đầu, việc khởi nghiệp cực kỳ khó khăn. Đến cuối thập niên 80, khi khủng hoảng bán dẫn toàn cầu xảy ra, hai cổ đông lớn từng cân nhắc rút vốn khỏi ASML. May mắn thay, Philips quyết định ôm trọn, mua lại toàn bộ phần góp vốn của ASML và tiếp tục chống lưng cho họ. Còn ASML thì rất biết cách xoay chuyển tình thế. Họ nhận ra mình yếu về quang học, vậy thì gọi viện binh, bắt tay với cầu dai của Đức. Nếu Nhật có Nikon, thì châu Âu có Zeiss, một tượng đài về thấu kính và công nghệ quang học. Lưu ý, Zeiss lúc đó chỉ là một trong các nhà cung cấp công nghệ cho ASML, không phải cổ đông. Tuy nhiên, ASML đã tích cực tìm kiếm hợp tác quốc tế ở quy mô toàn cầu để từng bước vượt qua các rào cản kỹ thuật và chính mô hình phát triển. Dựa trên hợp tác quốc tế mở rộng này là một trong những yếu tố cốt lõi giúp ASML vươn lên trở thành ông vua ngành quang khắc toàn cầu. Ngày nay, trong một chiếc máy quang khắc EUV có đến 90% linh kiện then chốt đến từ các quốc gia khác, chứ không phải Hà Lan. ASML chủ yếu đảm nhiệm phần thiết kế và tích hợp hệ thống, còn phần lớn các bộ phận quan trọng được hơn 5.000 nhà cung ứng chuyên môn hóa đảm trách, mỗi bên giải quyết một mắt xích công nghệ riêng biệt. Mặc dù đến tận cuối thập niên 80, Nikon vẫn là đại diện tiêu biểu của Nhật, chinh chiến trên thị trường quang khắc toàn cầu, nhưng đến năm 1991, ASML đã bất ngờ tạo nên bước đột phá ngoạn mục với dòng sản phẩm PAD 5500 vụt sáng như một hiện tượng toàn cầu. Một vài năm trước đó, ASML đã cùng với Philips
mở rộng hoạt động kinh doanh sang châu Á và giành được đơn hàng lớn từ TSMC, một công ty cũng mới thành lập không lâu vào thời điểm đó. Thương vụ này đã đặt nền móng cho mối quan hệ khăng khít giữa ASML và TSMC, hai doanh nghiệp đóng vai trò thượng nguồn và hạ nguồn trong chuỗi giá trị bán dẫn. Sau khi patch 5.500 ra mắt, TSMC tiếp tục đặt thêm đơn hàng, đồng thời tạo hiệu ứng lan tỏa, lôi kéo thêm những khách hàng lớn khác như Samsung và Hyundai tham gia. Kết quả là đến năm 1994, thị phần của ASML đã tăng lên 18% và chỉ một năm sau, họ chính thức niêm yết cổ phiếu. Có một chi tiết đáng chú ý, từ cuối thập niên 80 đến đầu thập niên 90, Canon và Nikon vẫn còn rất mạnh, đặc biệt là trong thị trường Mỹ, nơi ngành bán dẫn đã tương đối trưởng thành. ASML nhận thấy mình chưa đủ sức đối đầu trực diện với các ông lớn Nhật nên đã chủ động né tránh, tập trung đặt cược vào thị trường châu Á đang tăng trưởng mạnh, đặc biệt là Đài Loan và Hàn Quốc. Chiến lược né tránh để bứt tốc này đã giúp ASML tạo được mạng lưới quan hệ và đà tăng trưởng ở các thị trường mới nổi, chính là cơ sở vững chắc cho cú bứt phá sau này. Trong đó, vai trò của TSMC là đặc biệt then chốt, góp phần rất lớn cho sự vươn lên của ASML về sau. Bước sang những năm 2000, cục diện thị trường bắt đầu đảo chiều rõ rệt, hai bước đột phá mang tính chiến lược đã giúp ASML bước lên đỉnh cao. 1. Công nghệ bản đôi giúp tăng mạnh hiệu suất sản xuất. 2. Công nghệ quang khắc ngập nước giúp vượt qua được rào cản với bước sóng 157 nanomet, từ đó tiến bộ nốt công nghệ với chi phí thấp hơn và tỷ lệ thành phẩm cao hơn. Cả hai công nghệ đột phá này đều được ASML phát triển đầu tiên với sự hỗ trợ từ các đối tác trong chuỗi cung ứng toàn cầu. ASML đã phong thần trong cuộc chơi quang khắc cao cấp và đẩy Nikon tụt xuống nhóm thứ cấp. Đến năm 2010, ASML với sự hậu thuẫn toàn diện của chuỗi cung ứng quốc tế đã lần đầu ra mắt máy quang khắc EasyUV, chính thức đặt dấu chấm hết cho hy vọng của Nikon ở phân khúc dẫn đầu. Sự ra đời của EasyUV chính là bằng chứng rõ ràng cho giá trị của chiến lược toàn cầu hóa mà họ theo đuổi, tập trung vào tích hợp, hợp tác sâu rộng, chia nhỏ rủi ro và dồn lực giải quyết từng điểm nghẽn công nghệ cùng với cả thế giới. Từ năm 1997, Intel đã đứng ra thành lập liên minh EasyUV với mục tiêu thúc đẩy nghiên cứu công nghệ quang khắc cực tím EasyUV. ASML là công ty sản xuất máy quang khắc duy nhất được chấp thuận gia nhập liên minh này và kể từ đó, họ chính thức có được sự hậu thuẫn mạnh mẽ từ Mỹ. Nhờ sự hỗ trợ đó, ASML lần lượt thâu tóm các nhà cung cấp then chốt như SVGL chuyên về hệ thống laser và Summer, nhà cung cấp nguồn sáng EasyUV số 1 thế giới. Tuy nhiên, cái giá để đổi lấy sự chống lưng từ Mỹ không hề rẻ. ASML buộc phải cam kết rằng ít nhất 55% linh kiện trong máy của họ phải được mua từ các công ty Mỹ, đồng thời phải chấp nhận các cuộc kiểm tra định kỳ từ phía Hoa Kỳ. Chính những điều kiện ràng buộc này đã vô tình gieo mầm cho việc ASML sau này buộc phải chia tay thị trường Trung Quốc, một khách hàng tiềm năng cực lớn. Chính nhờ liên tục chinh phục các rào cản kỹ thuật và giải quyết bài toán thu nhỏ tiến trình, ASML đã trở thành đối tác không thể thay thế, khiến các ông lớn như Intel, TSMC và Samsung buộc phải rót vốn, đồng hành như những nhà tài trợ chiến lược. Họ không chỉ mua thiết bị với số lượng lớn, mà còn mua cổ phần, hợp tác phát triển R&D, hình thành nên một cộng đồng định mệnh, nơi vận mệnh gắn liền với ASML. Đến thời điểm đó, Nikon và các hãng Nhật trong lĩnh vực máy quang khắc đã dần bị gạt ra rìa, đánh mất vị thế chủ đạo mà họ từng nắm giữ. Đó là khi nhìn từ góc độ ASML, giờ ta thử nhìn từ phía Nhật Bản, rốt cuộc chuyện gì đã xảy ra. Nếu bạn đã xem video trước, bạn sẽ nhớ sự suy thoái của ngành bán dẫn Nhật không phải do thiếu năng lực kỹ thuật, mà phần lớn bắt nguồn từ tư duy khép kín, quá tập trung vào chuỗi cung ứng nội địa và thiếu tinh thần hợp tác quốc tế. Trong lĩnh vực quang khắc, câu chuyện cũng tương tự, dù Nikon là đại diện năng động nhất của Nhật, nhưng so với ASML, một công ty phương Tây dám hợp tác toàn cầu, liên minh chiến lược, chia sẻ rủi ro, thì Nikon vẫn mang tư tưởng quá bảo thủ, thiếu sự cởi mở. Một phần lý do sâu xa chính là Nikon, cũng như nhiều doanh nghiệp Nhật khác, bị trói buộc bởi mô hình, sản, quan, học, tức là sự kết hợp chặt chẽ giữa doanh nghiệp, chính phủ, viện nghiên cứu và trường đại học. Mô hình này từng là bệ phóng, đưa Nhật Bản cất cánh trong thập niên 70 đến 80, nhưng càng về sau, càng trở thành cái kén, tự siết lấy chính mình, một hệ thống cồng kềnh, thiếu linh hoạt, phản ứng chậm chạp trước những cú rẽ gắt của toàn cầu hóa. Và ngay sau đây, chúng ta sẽ cùng đi vào highlight cắt điển hình để thấy rõ Nhật Bản đã tự trói tay mình như thế nào trong cuộc đua giành lấy EasyUV. Trận đánh định mệnh đầu tiên, công nghệ quang khắc ngập nước, đây chính là bước ngoặt khiến Nikon, niềm tự hào của Nhật Bản, bị ASML bỏ lại một cách toàn diện. Vào những năm 90, ngành bán dẫn bước vào cuộc đua thu nhỏ tiến trình, bước sóng ánh sáng 193 nanomet, vốn đang được dùng trong máy quang khắc, bắt đầu chạm trần, muốn tiến xa hơn, phải giảm bước sóng xuống dưới mức này. Và cả ngành đứng trước ngã ba công nghệ 157 nanomet, chùm Electron, chùm Ion, EasyUV và cả tia X, trong số đó 15 nanomet
được coi là ứng viên sáng giá nhất vì nó tiếp nối mạch phát triển cũ và nhận được sự ủng hộ rộng rãi từ giới chuyên môn. Nhưng rồi, hiện thực mới vào mặt kỳ vọng cũ. Công nghệ 157 nanomet gặp hàng loạt rào cản, nguồn sáng không ổn định, vật liệu quang học không chịu nổi bức xạ và công nghệ mặt nạ thì chưa theo kịp, cả ngành dậm chân tại chỗ. Cho đến khi TSMC ném một quả bom ý tưởng, không cần bước sóng mới, vẫn là 193 nanomet, nhưng thay không khí giữa ống kính và wafer bằng nước tinh khiết, chỉ một thay đổi nhỏ nhưng tạo nên bước nhảy vọt lớn về chiết xuất. Từ đó, độ phân giải quang học được né nào tương đương 134 nanomet, không còn 157 nanomet nữa. Họ đã tìm được đường vòng. ASML lập tức nắm bắt cơ hội, bắt tay với TSMC và chỉ sau vài năm, đến năm 2003, chiếc máy quang khắc ngập nước đầu tiên ra đời, đẩy tiến trình từ 90 nanomet xuống 65 nanomet, một bước nhảy thần tốc. Còn Nikon thì sao? Họ vẫn mải mê theo đuổi 157 nanomet khô và cả chùm Electron, hai hướng tốn kém, phức tạp dù có nguyên mẫu, nhưng sản phẩm của Nikon giá cao, khó vận hành và hiệu suất không thể cạnh tranh với ASML. Khách hàng quay lưng, Nikon buộc phải quay xe, bắt đầu phát triển công nghệ ngập nước, nhưng ASML khi đó đã bỏ xa 2 đến 3 năm và đang tăng tốc không ngừng. Giờ thử tưởng tượng xem, nếu ngày ấy Nikon dám hợp tác với TSMC, nếu ngành công nghiệp Nhật bớt khép kín hơn một chút, nếu người Nhật là người đặt cực táo bạo vào nước thay vì ánh sáng mới, thì biết đâu chừng ASML ngày nay không phải là độc tôn, còn vị trí đứng đầu ngành quang khắc có thể đã khắc tên Nikon. Trận đánh thứ hai, EZUV, cơ hội bị Nhật Bản để vụt mất. Bạn có từng thắc mắc vì sao Nhật Bản, quốc gia sở hữu hàng loạt công ty giỏi về quang học và cơ khí chính xác, chuỗi cung ứng cũng tương đối đầy đủ, nhưng lại để lỡ cơ hội EZUV? Thực tế, Nhật Bản cũng từng phát triển EZUV, nhưng không thể thương mại hóa được như đã đề cập. Vào năm 1997, Intel đứng ra, dẫn dắt liên minh EZUV của phương Tây, tập hợp các nguồn lực công nghệ toàn cầu để phát triển máy quang khắc EZUV. Cảm nhận được mối đe dọa này, Nhật Bản cũng phản ứng và đến năm 2002 đã thành lập một liên minh EZUV riêng, gọi là Hiệp hội EZUV Nhật Bản, với mô hình sản, quan học, chính phủ có sự hậu thuẫn của Bộ Kinh tế, Thương mại, Công nghiệp, doanh nghiệp có Nikon làm trụ cột, còn các viện nghiên cứu thì làm đầu tàu công nghệ. Lúc đó, Nhật Bản đã dốc rất nhiều nguồn lực vào EZUV. Năm 2007, Nikon thông báo đã phát triển được máy EZUV mẫu ở cấp độ Alpha, tức là đã có thiết bị thử nghiệm trong phòng lab và có thể in được các đường nét chip ở mức 32 nanomet. So với máy EZUV Alpha của ASML ra mắt năm 2006 thì Nikon không hề thua kém về mặt công nghệ. Điều đó cho thấy người Nhật hoàn toàn không ngu về mặt kỹ thuật. Ví dụ, EZUV sử dụng hệ thống phản xạ thay vì hệ thống thấu kính như DZUV. Điều này đòi hỏi độ phẳng bề mặt gương ở mức không tưởng, nhưng Nikon với nền tảng quang học vững chắc vẫn chế tạo được các gương phản xạ đạt yêu cầu. Vậy rốt cuộc, Nhật thất bại ở đâu? Có thể tóm lại thành 3 lý do lớn. Lý do đầu tiên, và có lẽ là căn cơ nhất, thiếu vốn đầu tư dài hơi. Liên minh EZUV phương Tây được bơm vốn chủ yếu từ các tập đoàn công nghệ lớn và tổng mức đầu tư bị đốt lên đến hàng chục tỷ đô. ASML nhờ vào mạng lưới toàn cầu không chỉ có vốn quốc tế hậu thuẫn mà còn có quyền lựa chọn cách đi đường dài. Trong khi đó, Nikon lại đơn độc là một công ty đa ngành, từ máy ảnh, thiết bị y tế đến công nghiệp. Nikon không thể dồn hết tài nguyên cho EZUV, họ phải cân đo đong đếm giữa chi phí R&D và lợi nhuận ngắn hạn, phải thỏa hiệp với báo cáo tài chính, và điều này đã khiến họ mất đi điều mà cuộc đua công nghệ đỉnh cao cần nhất, sự liều lĩnh có tính toán. Còn ASML, họ chẳng có di sản nặng nề nào trói buộc cả, họ được sinh ra để làm một việc duy nhất và họ làm điều đó tới cùng. EZUV. Lý do thứ hai, sai lầm trong lựa chọn công nghệ. Khi bước vào cuộc đua phát triển nguồn sáng cho EZUV, Nikon chọn DPP, một công nghệ đơn giản hơn, rẻ hơn, dễ kiểm soát hơn. ASML thì đánh cược vào LPP, phức tạp, tốn kém, rủi ro cao hơn. Nhưng cái đắt của LPP là có lý do, nó cho phép tạo ra công suất lớn hơn rất nhiều, đủ để máy EZUV vượt qua được rào cản thương mại hóa và bước vào sản xuất thực tế. Với sự giúp sức từ hàng trăm đối tác khắp thế giới, LPP nhanh chóng phát triển và vươn lên thành chuẩn mực mới của ngành. Trong khi đó, DPP đến tận hôm nay vẫn không đủ sức để cạnh tranh. Lý do thứ ba, không có hệ sinh thái, không có khách hàng tiên phong. ASML có một điều mà không ai có thể sao chép, mối quan hệ chiến lược với những ông lớn như TSMC, Intel, Samsung. Đây không chỉ là khách hàng mà là đối tác cùng hội cùng thuyền, góp vốn, cung cấp dây chuyền thử nghiệm, cùng nghiên cứu, cùng sửa lỗi, và nhờ đó, EZUV của ASML được thử nghiệm thực chiến và hoàn thiện rất nhanh. Còn Nikon chỉ quanh quẩn trong nội địa Nhật Bản, không có ai dẫn đường, không có hệ sinh thái nâng đỡ, và vì thế, dù có công nghệ, họ không thể tạo đà để bật lên. Đến năm 2008, khi khủng hoảng tài chính toàn cầu ập đến, ASML vẫn còn những đại gia đứng sau chống lưng, còn Nikon với nguồn lực hạn hẹp, buộc phải cắt giảm ngân sách R&D.
Hệ quả là đến năm 2010, ASML tung ra chiếc máy easy thương mại đầu tiên, còn Nikon vẫn loay hoay trong phòng lab với thiết bị thử nghiệm. Chỉ vài năm sau, máy easy của ASML được xác thực hiệu quả sản xuất và Nikon chính thức bị loại khỏi cuộc chơi. Cuối cùng, họ buộc phải nhìn nhận lại thực tế, rút khỏi cuộc đua easy và quay về phòng thủ trong lĩnh vực DSLV, nơi họ vẫn còn giữ được một chút thị phần. Và đó chính là câu chuyện của ngành máy quang khắc Nhật Bản. Không phải là họ không có công nghệ, mà là trong bối cảnh bị tấn công mạnh mẽ từ các liên minh công nghiệp phương Tây, họ gần như không thể chống đỡ nổi, bị bó buộc bởi thể chế và hệ thống. Cốt lõi sâu xa của vấn đề chính là mô hình công nghiệp của Nhật, rất mạnh về kỹ thuật, nhưng lại thiếu tinh thần mở cửa và dám mạo hiểm. Nói cách khác, họ thành cũng nhờ mô hình sản, quan học, mà bại cũng vì chính mô hình này. Dù không còn là ngôi sao sáng như trước, Nhật Bản vẫn chưa rời khỏi sân chơi máy quang khắc. Trên bản đồ thị phần toàn cầu, ba cái tên lớn vẫn là ASML, Nikon và Canon. Tính theo số lượng thiết bị xuất xưởng, ASML chiếm hơn 60%, phần còn lại chia đều cho hai hãng Nhật. Nhưng khi xét đến doanh thu, cán cân lập tức nghiêng hẳn về ASML, chiếm hơn 80% thị phần, nhờ sở hữu công nghệ easy độc quyền, đem lại biên lợi nhuận vượt trội. Tuy nhiên, các hãng Nhật không chịu bỏ cuộc. Năm 2022, 8 công ty trong nước đã cùng bắt tay thành lập dự án Rapidus, một tham vọng lớn với sự hậu thuẫn từ IBM của Mỹ và iMac của Bỉ, nhằm phát triển chip tiến trình 2 nanomet, ứng dụng cho trí tuệ nhân tạo dựa trên nền tảng easy của ASML. Nói cách khác, Rapidus chính là TSMC phiên bản Nhật. Chưa hết, TSMC cũng đã chính thức hiện diện tại Nhật với nhà máy ở Kumamoto và thậm chí đang lên kế hoạch mở thêm cơ sở thứ hai. Những động thái này cho thấy Nhật Bản đang thay đổi, chủ động hội nhập và chuỗi cung ứng bán dẫn toàn cầu thay vì khép kín như trước. Nhưng nếu nhìn sâu vào bản chất, cục diện vẫn không đổi. Trong lĩnh vực sản xuất chip tiên tiến, Nhật vẫn phụ thuộc vào công nghệ ngoại nhập, họ vẫn chưa làm chủ được công nghệ lõi một cách hoàn toàn. Chính vì thế, các nhà sản xuất trong nước như Canon và Nikon vẫn đang tìm lối đi riêng, thay vì đối đầu trực diện với easy, họ chọn hướng đổi làn để vượt. Canon là một ví dụ điển hình. Từ năm 2004, họ đã âm thầm theo đuổi một công nghệ thay thế hoàn toàn khác, nanoposin, quang khắc kiểu đóng dấu, thay vì dùng ánh sáng. Đến tháng 10 năm 2023, Canon đã giao thiết bị nanoposin đầu tiên cho Viện Nghiên cứu Điện tử Texas của Mỹ. Theo công bố, chiếc máy này có thể tạo ra đường nét chỉ 14 nanomet, tương đương với chip 5 nanomet nếu so với công nghệ quang khắc truyền thống. Nghe thì hấp dẫn, nhưng công nghệ này vẫn còn nhiều điểm khiến giới công nghệ nghi ngại. Trước hết, đây là phương pháp tiếp xúc, giống như dùng con dấu in lên tấm wafer, điều này khiến nguy cơ bụi, hỏng khuôn, sai lệch chồng lớp tăng lên đáng kể. Thêm vào đó, nanoposin hiện vẫn thiếu hệ sinh thái phần mềm, thiết bị phụ trợ và chuỗi quy trình đồng bộ, điều mà DSLV và easy đã xây dựng cực kỳ chắc chắn suốt hàng chục năm qua. Do đó, dù sở hữu một công nghệ khác biệt, Canon vẫn sẽ gặp nhiều khó khăn để triển khai nanoposin vào sản xuất thực tế trên quy mô lớn, nhất là khi so với hệ sinh thái easy vốn đã tích hợp sâu từ thiết kế, photomask, quang học đến máy khắc, lắng màng, kiểm tra. Xét về mặt kỹ thuật, nanoposin hoạt động theo nguyên lý 11 in trực tiếp từ khuôn lên wafer, điều này dẫn tới nhiều hạn chế so với easy hiện tại, đặc biệt là về độ chính xác khi chồng lớp, tuổi thọ khuôn và khả năng kiểm soát lỗi. Vì vậy, trong các ứng dụng logic cao cấp như CPU hay GPU, nanoposin gần như không có cửa cạnh tranh, nhưng lại có một ngách rất phù hợp, chip nhớ, bởi lẽ chip nhớ có kiến trúc lặp lại cao, đơn giản hơn chip logic và yêu cầu về độ chính xác, mức độ lỗi cũng dễ chịu hơn. Trong khi đó, chi phí sản xuất là yếu tố sống còn. Đây chính là nơi mà nanoposin phát huy hai lợi thế cực lớn, thiết bị rẻ và tiêu thụ điện cực thấp. Tuy nhiên, khi nói đến logic chip, tình hình lại đảo chiều, công nghệ thay đổi nhanh, đòi hỏi khuôn mẫu chính xác và bền bỉ. Trong khi đó, khuôn của nanoposin chỉ dùng được vài trăm lần, buộc phải thay thường xuyên, đội chi phí lên cao. Quan trọng hơn, các nhà sản xuất chip logic lớn hiện nay như Intel, AMD, Apple đều đã gắn chặt với hệ sinh thái easy, mọi thứ đang chạy rất mượt, chẳng có lý do gì để họ mạo hiểm thử nghiệm một công nghệ chưa được kiểm chứng. Có thể nói, nước cờ nanoposin của Canon nếu thành công sẽ trở thành phương án tiết kiệm cho những hãng bán dẫn nhỏ, ít vốn, không đủ sức đầu tư vào easy, nhưng đáng tiếc, thiết bị này dường như không được phép xuất khẩu sang Trung Quốc, một trong những thị trường bán dẫn đang phát triển nhanh nhất toàn cầu, và đó là một vết gãy cực lớn khi mà bản thân hướng đi này vốn đã là một con đường rất hẹp. Vậy là chúng ta vừa cùng nhau điểm lại hành trình thăng trầm của ngành bán dẫn Nhật Bản, từ thời hoàng kim rực rỡ cho đến những nỗ lực kiên cường nhằm tìm lại chỗ đứng trong kỷ nguyên công nghệ mới. Nếu bạn có bất kỳ câu hỏi, thắc mắc hay góc nhìn nào về chủ đề này, đừng ngần ngại để lại bình luận bên dưới, mình rất muốn nghe quan điểm từ các bạn. Video hôm nay đến đây là hết, làm ra những nội dung như thế này thật sự không dễ, nên nếu thấy hữu ích, hãy like và đăng ký kênh để tiếp thêm động lực cho mình nhé. Sự ủng hộ của bạn chính là nguồn nhiên liệu để mình đi tiếp trên hành trình chia sẻ tri thức
Nếu thấy nội dung xứng đáng, bạn cũng có thể mời mình một ly cà phê qua mã QR đang hiển thị. Mình rất trân trọng từng sự đóng góp. Hẹn gặp lại trong video tiếp theo, nơi chúng ta tiếp tục khám phá những công nghệ định hình tương lai.